một kẻ tàn bạo, máu lạnh, kẻ sát nhân hàng loạt đã hãm hại hàng chục phụ nữ trong thời gian ngắn. Cảnh sát dường như cũng hoàn toàn bất lực trước hắn, ngay khi sự kiêu ngạo của hắn đạt đến đỉnh điểm. Một thiếu nữ bị bắt cóc ngẫu nhiên từ ven đường, lại dùng kinh nghiệm của một nạn nhân một cách thuần thục đến đau lòng, đi trên dây giữa ranh giới sinh tử, trở thành người sống sót duy nhất trong số rất nhiều nạn nhân, và cuối cùng đã khiến kẻ sát nhân này sa lưới. Đây là câu chuyện về một trong những kẻ sát nhân hàng loạt tồi tệ nhất trong lịch sử nước Mỹ, Bobby Joe Long, và người được mệnh danh là bậc thầy chiến lý tâm lý, người sống sót Lisa McVie. Sáng ngày 27 tháng 3 năm 1984, tại vùng ngoại ô thành phố Tampa, bang Florida, khi vài đứa trẻ địa phương đang chơi đùa tại một khu đất trống hẻo lánh, đột nhiên ngửi thấy một mùi hôi thối nồng nặc, men theo mùi hương để tìm kiếm. Chúng kinh hoàng phát hiện, giữa một đám cỏ dại mọc rất cao, là một người phụ nữ quần áo không chỉnh tề đang nằm im. Chính xác hơn, đó là thi thể của một người phụ nữ. Sau khi cảnh sát đến hiện trường, họ cũng không khỏi bàng hoàng trước tình trạng thảm khốc trước mắt. Có thể thấy hai tay của người phụ nữ này bị trói ngược ra sau lưng. Toàn thân đều có những vết bầm tím do bị bạo hành gây ra. Hai chân của cô ấy bị dùng bạo lực kéo căng, đặt vào tư thế xoạc chân thẳng hàng. Pháp y ngay sau đó cũng xác định nạn nhân đã bị xâm hại khi còn sống và bị hành hung. Phía sau đầu của cô ấy bị đánh mạnh, cuối cùng bị siết cổ dẫn đến ngạt thở mà tử vong. Sau một hồi rà soát xác minh, cảnh sát cũng đã xác định được danh tính của người phụ nữ. Cô ấy tên là Atis Ann Wick, là một vũ công thoát y tại một hộp đêm. Trong thành phố Tampa có vài con phố rất hỗn loạn. Trong đó có một lượng lớn các cửa hàng kinh doanh ngành nghề khiêu dâm bất hợp pháp. Cũng có không ít người hành nghề mại dâm, làm việc độc lập. Cứ đến màn đêm, nơi đây trở thành thiên đường của không ít kẻ trăng hoa. Đồng thời, các hành vi phạm tội nhắm vào những phụ nữ này cũng diễn ra liên tiếp không ngừng. Một nữ vũ công như vậy, vì mâu thuẫn với khách hàng leo thang, dẫn đến vụ án đoạt mạng người. Trước đây, cảnh sát cũng từng xử lý không ít, nhưng vụ án ngày hôm nay thực sự có đôi chút đặc biệt. Bởi vì người quá cố bị trói chặt, hung thủ còn cố tình đặt người quá cố theo một tư thế đặc biệt. Điều này chưa từng xảy ra trong rất nhiều năm trước đây. Hơn nữa, di thể của nạn nhân không hề bị chôn lấp, chứng tỏ hung thủ có thể cố ý muốn tội ác của mình bị phát hiện, nhằm tìm kiếm thêm cảm giác thành tựu từ đó. Những đặc điểm bất thường này khiến một số cảnh sát điều tra kỳ cựu không khỏi thầm lo lắng. Bởi vì phán đoán từ kinh nghiệm trước đây, một hung thủ như vậy rất có thể sẽ một lần nữa, thậm chí là liên tục gây án. Sự thật sau đó đã chứng minh mối lo ngại của họ là chính xác. Trong vòng 8 tháng tiếp theo, lần lượt có thêm 10 người phụ nữ đã bị đoạt mạng một cách thương tâm sau khi bị bắt cóc. Di thể của họ đều xuất hiện sau một khoảng thời gian, tại các lề đường hoặc bãi cỏ ở vùng ngoại ô. Phần lớn trong số họ là những người hành nghề mại dâm, còn có 2 người là phụ nữ bình thường đi bộ về nhà một mình sau ca đêm. Họ đều từng bị xâm hại khi còn sống. Mẫu chất lưu của hung thủ được các bác sĩ pháp y thu thập từ cơ thể họ đều thuộc cùng một nhóm máu. Trên người họ đều phát hiện một loại sợi màu đỏ đặc biệt, dường như đến từ cùng một tấm thảm. Thông qua những điều này, cảnh sát về cơ bản có thể khẳng định tất cả các vụ án này đều do cùng một người thực hiện. Nói cách khác, một kẻ thủ ác hàng loạt đã biến khu vực này thành bãi săn của riêng mình và đang điên cuồng giải tỏa ham muốn tàn độc của hắn. Đáng tiếc là vì các vụ án chủ yếu xảy ra vào nửa đêm, lại ở những con phố rất hỗn loạn, nên không có bất kỳ nhân chứng mục đích nào đáng tin cậy. Vào năm 1984, công nghệ DNA cũng chưa xuất hiện. Vì vậy, đối mặt với số lượng nạn nhân không ngừng tăng lên, cảnh sát dù rất sốt ruột, nhưng vẫn bất lực không biết phải làm sao. Ngay khi cảnh sát đang đau đầu vì sự xuất hiện bất ngờ của kẻ thù ác hàng loạt này, thì ở một phương diện khác, tại thành phố Tampa, số lượng các vụ làm nhục cũng bắt đầu tăng vọt. Và những vụ án này có rất nhiều điểm tương đồng. Đó là các nạn nhân hầu hết đều đến từ những gia đình đăng quảng cáo trên báo để thanh lý đồ nội thất cũ. Thường là không lâu sau khi quảng cáo được đăng tải, một người đàn ông sẽ gọi điện đến, hẹn giờ trưa ngày hôm sau sẽ tới xem tình trạng của đồ nội thất. Cần biết rằng thời gian buổi trưa, về cơ bản là lúc người nam chủ gia đình đã ra ngoài làm việc, chỉ còn lại người vợ ở nhà. Tuy nhiên, vì đối phương tìm đến sau khi xem quảng cáo, nên việc này đã vô tình làm mất đi sự cảnh giác của người bán. Sau khi mất cảnh giác mở cửa cho hắn vào nhà, nữ chủ nhà thường xuyên bị đe dọa bởi một con dao nhọn, đôi khi còn đi kèm với những trận đòn roi đấm đá.
đối mặt với sự lựa chọn giữa phục tùng hoặc mất mạng. Những nữ nạn nhân này chỉ có thể nhẫn nhục lựa chọn phương án đầu tiên. Chỉ trong vòng vài tháng ngắn ngủi, số lượng nạn nhân đã vượt quá 30 người. Đây mới chỉ là số lượng những người lựa chọn báo cảnh sát sau vụ việc. Nếu tính đến một số phụ nữ, vì cảm thấy tủi nhục mà chọn cách nén đau thương giữ im lặng, thì số lượng nạn nhân có thể vượt quá 50 người. Mà lúc đó phía cảnh sát hoàn toàn không liên hệ kẻ thủ ác hàng loạt đó với tên tội phạm xâm hại liên tục đầy kiêu ngạo này là một. Tóm tắt tình hình lúc bấy giờ chính là kẻ thủ ác hàng loạt này đã từ chỗ dò xét cẩn trọng lúc ban đầu đến chỗ điên cuồng gây án theo phương thức cố định ở giai đoạn cuối, hoàn thành toàn bộ quá trình phát triển và hoàn thiện hành vi. Nếu cảnh sát không có biện pháp phá án nào tốt hơn, hoặc không có manh mối bất ngờ nào khác xảy ra, thì số lượng nạn nhân cuối cùng sẽ là một con số vô cùng đáng sợ. Thế nhưng chính vào lúc này, người lật ngược toàn bộ cục diện đã xuất hiện. Rạng sáng ngày 3 tháng 11 năm 1984, một thiếu nữ 17 tuổi tên là Lisa McVie kết thúc ca làm việc đêm tại cửa hàng bánh donut của mình, đạp xe đạp trên con đường trở về nhà. Nhưng trên gương mặt cô hoàn toàn không có sự vui vẻ. Sau một ca làm việc mệt mỏi cuối cùng cũng được về nhà nghỉ ngơi. Ngược lại, cứ nghĩ đến việc về nhà là trong lòng cô lại dấy lên sự ghê tởm tột cùng. Nếu không phải vì không có nơi nào khác để trú chân qua đêm, thì nơi được gọi là nhà kia, cô một chút cũng không muốn quay về. Hơn nữa cô cũng đã vạch sẵn kế hoạch. Chính trong đêm nay sẽ tự kết liễu số phận bi kịch của mình. Hóa ra Lisa sinh ra trong một gia đình tan vỡ. Cha mẹ đã ly hôn và chia tay từ khi cô còn chưa có ký ức. Cô được phán quyết giao cho người mẹ nuôi dưỡng, nhưng mẹ của cô lại là một kẻ nghiện ngập, chỉ biết chìm đắm trong rượu chè và chất cấm, hoàn toàn thờ ơ và không quan tâm đến người con gái này, khiến cô đã có vài lần vì quá đói khát, hoặc là bị bệnh phát sốt mà phải đưa vào bệnh viện. Sau khi được bác sĩ trình báo vụ việc, chính quyền đã đưa cô rời khỏi vòng tay người mẹ, gửi đến sống cùng với ông bà ngoại. Hy vọng có thể mang lại cho cô một môi trường trưởng thành, ổn định và an toàn hơn. Nào ngờ đâu điều này lại đẩy cô rơi vào một địa ngục mới, bởi vì người được gọi là ông ngoại này chỉ vừa mới kết hôn với bà ngoại cách đó không lâu. Vì vậy về mặt huyết thống, người này không có quan hệ gì với Lisa. Đối với cô cháu gái đột nhiên xuất hiện trong nhà, gã đã nảy sinh những ý đồ tà ác. Vào một đêm sau khi Lisa tròn 12 tuổi, gã đã đột nhập vào phòng ngủ của cô gái trong đêm muộn, thực hiện hành vi phạm tội ghê tởm của mình. Sau khi thỏa mãn, kẻ mất nhân tính này không hề có chút e dè nào. Ngược lại càng ngày càng lấn tới. Hầu như đêm nào gã cũng nhúng tay vào tội ác đối với Lisa. Và điều khiến người ta phẫn nộ hơn nữa là khi Lisa tìm kiếm sự giúp đỡ từ bà ngoại, người bà không những từ chối tin lời cô, mà còn dùng những lời lẽ độc địa chỉ trích Lisa là kẻ dối trá, thậm chí còn ra tay đánh đập cô. Sự thờ ơ và ngược đãi từ người thân duy nhất này đã đẩy Lisa vào hoàn cảnh hoàn toàn bị cô lập và tuyệt vọng. Cùng với việc, người ông trong những ngày sau đó đã áp dụng các biện pháp như hạn chế cô tiếp xúc với thế giới bên ngoài, tự ý ra vào phòng của cô, tước đoạt quyền riêng tư của cô trong ngôi nhà, và những thủ đoạn tương tự khác, khiến Lisa mỗi ngày đều phải sống trong bất an và sợ hãi, bị kiểm soát chặt chẽ cả về thể chất lẫn tinh thần. Cho đến khi cô tròn 17 tuổi và có cơ hội ra ngoài làm việc, sự kìm kẹp này mới có phần nới lỏng. Nhưng điều này ngược lại càng khiến Lisa cảm thấy đau khổ hơn. Việc rời khỏi nhà vào ban ngày để tận hưởng sự tự do và an toàn ngắn ngủi càng khiến cho khoảng thời gian sau khi về nhà vào buổi tối trở nên đau đớn và khó khăn hơn. Cuối cùng, vào một ngày trước đó, sự nhẫn nhịn của Lisa đã đạt đến giới hạn. Cô quyết định dùng cách cực đoan nhất để giải thoát cho bản thân. Vì vậy đêm hôm trước, cô đã viết sẵn thư tuyệt mệnh, để lại dưới gối của mình. Sau đó cô lên kế hoạch, tối nay sau khi về nhà, cô sẽ tìm ra vũ khí mà người ông cất trong tủ, rồi chấm dứt mọi đau khổ. Ngay khi tâm trí cô đang toan tính về việc này, một chiếc xe hơi màu đỏ đã chạy lướt qua người cô. Sau đó ở một nơi không xa phía sau cô, chiếc xe quay đầu và từ từ bám theo. Sau đó, mọi chuyện diễn ra trong chớp mắt. Chiếc xe đó đột ngột lao đến chặn trước mặt Lisa, khiến cô không kịp tránh né, ngã nhào khỏi xe đạp. Sau đó liền bị một người đàn ông kéo lê lên xe. Dưới sự đe dọa bằng dao nhọn của đối phương, Lisa hoàn toàn không dám kêu cứu, chỉ có thể phục tùng và bị một mảnh vải bịt kín mắt. Sau đó tiếp tục làm theo mệnh lệnh của người đàn ông, co quắp người và trốn vào khoảng không gian chật hẹp phía dưới ghế phụ, hoàn toàn không thể nhìn thấy tình hình bên ngoài xe.
cũng không biết bản thân sẽ bị đưa đi đâu. Sau khi dần lấy lại bình tĩnh từ cú sốc ban đầu, Lisa bắt đầu nhận ra bản thân có lẽ không phải đang gặp một vụ cướp thông thường, mà là một cuộc khủng hoảng lớn có thể đe dọa đến tính mạng. Nhưng có lẽ do phải chịu đựng sự hành hạ trong suốt nhiều năm, cộng thêm trạng thái tinh thần vốn đã hoàn toàn tuyệt vọng với cuộc sống. Điều này ngược lại, đã giúp cô bình tĩnh lại trong một thời gian rất ngắn, bắt đầu đón nhận mọi chuyện đang xảy ra với một thái độ bình thản đến lạ thường. Chiếc xe di chuyển không bao lâu thì dừng lại, cho thấy họ có lẽ vẫn đang ở một nơi nào đó trong nội thành. Sau đó cô bị người đàn ông đưa xuống xe, đi vào một tòa nhà và bắt đầu bước lên cầu thang. Qua tiếng động đóng mở của cửa chính và âm thanh vang vọng xung quanh, Lisa suy đoán có thể mình đã vào trong một tòa chung cư kiểu cũ. Cô thầm ghi nhớ mình đã đi lên bao nhiêu bậc thang trước khi bị đưa vào một căn phòng. Sau khi mảnh vải bịt mắt bị giật xuống, một người đàn ông có vóc dáng cao lớn, để ria mép hình chữ bát, ánh mắt u ám và trống rỗng xuất hiện trước mắt cô. Hắn chính là kẻ thủ ác đã đoạt mạng 10 người phụ nữ và xâm hại hàng chục người khác, Bobby Joe Long. Quá trình trưởng thành của Bobby có thể nói là khá trắc trở. Hắn lớn lên trong một gia đình đơn thân chỉ có mẹ. Đối với người mẹ làm công việc tiếp viên khách sạn, việc nuôi sống bản thân và con trai dựa vào nguồn thu nhập ít ỏi này là một điều vô cùng khó khăn. Tuy nhiên vì bà là một người phụ nữ có ngoại hình nổi bật và đầy quyến rũ, nên những người khách nam cũng như đồng nghiệp tiếp xúc trong công việc đều dành cho bà những tình cảm đặc biệt. Thỉnh thoảng họ sẽ hỗ trợ bà về mặt kinh tế. Vì vậy để duy trì cuộc sống, mẹ của Bobby cũng chỉ có thể duy trì mối quan hệ thân mật với vài người đàn ông trong suốt nhiều năm. Tất cả những điều này trong lòng Bobby thuở nhỏ đã để lại những ký ức nhục nhã không thể xóa nhòa. Hơn nữa vì người mẹ không thể chăm sóc hắn một cách chu đáo, dẫn đến việc Bobby trong quá trình trưởng thành đã từng phải chịu 3 lần chấn thương nghiêm trọng ở vùng đầu. Lần đầu tiên là bị ngã từ trên xích đu xuống, đầu đập vào nền xi măng. Lần thứ hai là ngã khi đang học đi xe đạp. Vùng đầu không có bất kỳ sự bảo vệ nào đã đập mạnh vào một gốc cây. Lần thứ ba là khi đang băng qua đường, bị một chiếc ô tô đâm trúng. Mặc dù sau những sự cố này, phần đầu của Bobby không để lại bất kỳ vết thương ngoài da nào, nhưng nó lại gây ảnh hưởng đến đại não, khiến vùng thùy trán bị tổn thương, dẫn đến việc kiểm soát cảm xúc hay phán đoán đạo đức và các chức năng nhận thức cấp cao khác gặp phải trở ngại nhất định. Tất nhiên, những biểu hiện này vào thời điểm đó đều rất mờ nhạt, hầu như không gây ra sự chú ý cho những người xung quanh. Nhưng sau đó, cùng với những đòn đả kích liên tiếp ập đến trong cuộc sống, đã khiến những vết sẹo trong tính cách này bắt đầu dần trở nên tồi tệ hơn. Đầu tiên là việc bội nhiễm sắc thể của Bobby là XXX, hay còn gọi là hội chứng Klinefelter. Do đó sau khi bước vào tuổi dậy thì, cơ thể hắn bắt đầu xuất hiện tình trạng tuyến vú phát triển, cùng các đặc điểm khác của nữ giới. Điều này khiến hắn phải chịu đựng không ít sự chế giễu và bắt nạt trong thời gian đi học. Sau khi tốt nghiệp, để chứng minh bản lĩnh đàn ông của mình, hắn đã nhập ngũ và tham gia vào lục quân Hoa Kỳ. Nhưng do những khiếm khuyết về cả thể chất lẫn tính cách, đã khiến mối quan hệ giữa hắn và các đồng đội xung quanh trở nên rất căng thẳng. Cuối cùng, đơn vị chỉ còn cách để hắn xuất ngũ sớm. Năm 1970, hắn kết hôn với người yêu từ thời trung học là Cynthia Brown. Tuy nhiên, do tính cách ngày càng cực đoan và bạo lực của hắn, đã khiến cuộc hôn nhân này đi đến hồi kết vào năm 1981. Tất cả những điều không như ý trong sự nghiệp cũng như cuộc sống này đã khiến những tổn thương tồn tại trong đại não và tâm lý từ thuở nhỏ bắt đầu suy thoái một cách nhanh chóng. Đầu óc hắn bắt đầu nảy sinh dục vọng không thể kiềm chế, cùng ham muốn kiểm soát đối với phụ nữ. Thế là hắn bắt đầu lợi dụng cơ hội mua đồ nội thất cũ để tấn công và xâm hại những người phụ nữ nội trợ ở nhà một mình, đồng thời bắt cóc và đoạt mạng những người phụ nữ đang làm việc hoặc đi bộ một mình trên đường phố vào đêm muộn. Sau khi hành hạ và xâm hại bằng mọi cách, hắn sẽ ra tay tước đoạt mạng sống, nhằm thỏa mãn ham muốn làm chủ sự sống của chính mình. Trong quá trình này, sự phản kháng và giãy giụa để cầu xin sự sống trong cơn hoảng loạn của những người phụ nữ đó thường càng kích thích ham muốn biến thái, khát máu của hắn, và hành vi ra tay cũng sẽ càng tàn nhẫn hơn. Thế nhưng vào ngày hôm đó, cô gái Lisa bị hắn bắt cóc ngẫu nhiên từ trên đường, lại khiến trong lòng hắn lần đầu tiên nảy sinh thứ cảm xúc, giống như là đồng cảm, lại cũng giống như là chán chường. Hóa ra Lisa, người từ nhỏ đã phải chịu đựng sự xâm hại và ngược đãi từ gia đình. Trên khắp cơ thể và phong thái đều toát ra một sự ngoan ngoãn đặc biệt, mang khí chất của sự cam chịu số phận. Suốt dọc đường bị bắt cóc, cô ấy đều biểu hiện đặc biệt im lặng và hợp tác. Ngay cả khi bị hắn trói trên chiếc giường trong phòng ngủ,
Trong suốt hơn 20 giờ đồng hồ bị hành hạ và xâm hại, cô gái đều thể hiện sự lễ phép và hợp tác. Điều này khiến khao khát trong lòng Bobby, ham muốn kiểm soát mọi thứ lập tức được thỏa mãn, cũng khiến hắn đánh mất đi sự hứng thú trong việc thực hiện các hành vi gây tổn thương sâu hơn đối với Lisa. Hắn không biết rằng, những điều này đều là do Lisa bị ông ngoại gây tổn thương trong nhiều năm, đã hình thành nên phản xạ có điều kiện. Một hành vi thói quen được nuôi dưỡng để tránh bị tổn thương nhiều hơn. Tuy nhiên trong quá trình này, nội tâm của Lisa cũng hoàn toàn không bình tĩnh như những gì cô thể hiện ra bên ngoài. Ngược lại, một sự lột xác chấn động đang diễn ra trong sâu thẳm tâm hồn cô. Lisa, người thường ngày vẫn hay đọc báo và theo dõi tin tức, lúc này đã nhận ra bản thân có thể đã đối mặt với kẻ thù ác gần đây đã gây ra nhiều vụ án tại khu vực này, khiến lòng người hoang mang, hoảng sợ. Cô gái mà vài giờ trước còn một lòng lên kế hoạch quyên sinh, khi thực sự đối mặt với tử thần, lại trỗi dậy một khát vọng sinh tồn mãnh liệt chưa từng có. Cô muốn tìm hiểu nhiều hơn về thế giới này, muốn được đoàn tụ với cha ruột, muốn bảo vệ nhiều đứa trẻ có cùng trải nghiệm như mình, để chúng không phải chịu đựng tổn thương tương tự. Vì vậy cô đã bắt đầu quá trình tự cứu lấy mình, như đi trên dây giữa ranh giới sinh tử. Trong khi thể hiện sự hợp tác và phục tùng hoàn toàn, cô bắt đầu chủ động trò chuyện với Bobby, nói rằng ở nhà còn có một người ông bị bệnh nặng, ngày thường hoàn toàn dựa vào sự chăm sóc của cô mới có thể sống tiếp. Sau đó cô lại bày tỏ bản thân cảm thấy Bobby là một người lương thiện và dịu dàng. Cô sẵn sàng trở thành bạn gái của đối phương. Họ hoàn toàn có thể quên đi việc hai người đã quen nhau như thế nào. Từ nay về sau sẽ cùng chung sống với tư cách là người yêu bình thường. Có thể thấy những lời này của cô đã tác động đến Bobby, nhưng hắn vẫn trả lời rằng, tôi biết, nhưng tôi không thể giữ cô lại. Câu nói này vô cùng đáng để suy ngẫm. Rốt cuộc hắn muốn nói là không thể giữ Lisa bên cạnh, hay là không thể để Lisa sống sót. Nếu không đến giây phút cuối cùng, thực sự không thể nào phán đoán được. Vì vậy Lisa quyết định dù cho vận may của mình thực sự không tốt, không cách nào sống sót qua khỏi kiếp nạn này, thì cũng phải cố gắng để lại nhiều bằng chứng nhất có thể, cung cấp điều kiện cho cảnh sát bắt giữ kẻ thủ ác này về sau. Thế là cô nhân cơ hội đi vệ sinh. Đầu tiên, cô dùng tay chạm vào từng viên gạch men trong nhà vệ sinh, cả mặt sau của bồn cầu, để lại dấu vân tay của mình, lại giật xuống một vài sợi tóc, bao gồm cả băng đô của bản thân, giấu vào các góc khuất. Sau khi trở lại phòng ngủ, Bobby dường như có chút mệt mỏi, liền nằm xuống bên cạnh cô ấy và nhắm hai mắt lại, dường như cũng đã ngủ thiếp đi. Nhưng Lisa vẫn vô cùng cẩn trọng, không hề cử động, không dám tạo ra bất kỳ động tác lớn nào. Một lát sau, Bobby mở mắt ra, dùng giọng điệu rất bình thản nói rằng, cô thực sự khác biệt so với những người phụ nữ khác, tôi tin cô. Sau đó hắn yêu cầu Lisa mặc quần áo để chuẩn bị ra ngoài. Điều này khiến trái tim của cô gái không khỏi thắt lại, biết rằng thời khắc quyết định vận mệnh của mình đã đến. Khi Bobby một lần nữa lấy mảnh vải che mắt ra để đeo lên đầu cô ấy, cô đã cố ý cúi đầu và rụt cổ lại. Điều này khiến phía dưới mảnh vải để lộ ra một chút khoảng trống. Sau khi bị đưa lên xe, Bobby không còn yêu cầu cô phải thu người dưới ghế ngồi nữa, mà là ngồi ở ghế phụ. Vì vậy Lisa cố tình ngửa đầu tựa vào ghế, tỏ ra một tư thế hướng mặt lên trần xe, như thể hoàn toàn không có hứng thú với xung quanh. Nhưng thực ra cô ấy đang thông qua khe hở phía dưới mảnh vải che mắt, quan sát kỹ lưỡng và ghi nhớ mọi chi tiết xung quanh. Cô đã ghi nhớ được, sàn xe có trải một tấm thảm màu đỏ. Trên bảng điều khiển phía trước ghế phụ, có một vật trang trí bằng kim loại đặc biệt. Ghi nhớ dọc đường đã đi qua một tòa nhà trông giống như khách sạn. Cả việc Bobby từng dừng xe trong chốc lát ở giữa đường, rút một ít tiền mặt từ một cây ATM bên đường. Sau đó Bobby đỗ xe tại một bãi đậu xe không người, yêu cầu Lisa xuống xe. Lúc này cô gái đã toát mồ hôi lạnh khắp người. Sau đó cô nghe thấy Bobby để lại một câu, cô tự bảo trọng nhé. Nói xong lời đó hắn liền lái xe rời đi. Nhưng Lisa vẫn đứng im tại chỗ không dám cử động trong một hồi lâu. Cho đến khi tiếng động cơ xe hoàn toàn biến mất ở phía xa, cô mới dám tháo băng che mắt ra, nhìn ánh trăng sáng trên bầu trời và một cái cây lớn có cành lá rậm rạp bên lề đường. Cô ấy cảm thấy bản thân như vừa được tái sinh. Sau khi xác định mình đã thực sự thoát khỏi nguy hiểm, Lisa đi thẳng đến đồn cảnh sát, kể lại những trải nghiệm kinh hoàng của bản thân trong suốt 26 giờ đồng hồ vừa qua. Nhưng điều nằm ngoài dự tính của cô ấy là, ngay ở bước này cô ấy lại gặp phải khó khăn không ngờ tới. Đó là phía cảnh sát hoàn toàn không tin lời cô ấy nói, bởi vì một nạn nhân giữ được sự bình tĩnh đến kỳ lạ như cô ấy, lại có thể nhớ rõ ràng từng chi tiết nhỏ nhất, là điều chưa từng xuất hiện trước đây. Điều này khiến cảnh sát không thể không nghi ngờ.
Liệu những lời cô ấy nói có phải là do một thiếu nữ bỏ nhà đi bụi tự thêu dệt nên hay không? May mắn là không lâu sau, một sĩ quan cảnh sát cấp cao đã nghe được thông tin này. Ông ấy cũng chính là người chịu trách nhiệm điều tra một trong những vụ án hàng loạt xảy ra gần đây. Ông nhạy bén nhận ra rằng lời nói của Lisa có thể mang giá trị cực kỳ lớn. Vì vậy ông đã tiếp quản vị trí của viên cảnh sát trước đó, bắt đầu tiến hành thẩm vấn cô gái. Trước khi bắt đầu cuộc hỏi cung, ông lấy ví của mình ra, cho Lisa xem những bức ảnh bên trong, và nói rằng mình cũng có một cô con gái chăng lứa với Lisa. Do đó ông rất quan tâm và sẵn sàng tin tưởng từng lời Lisa nói. Những lời nói ấm áp như một người cha, cùng thái độ tin tưởng vô điều kiện đó, là điều mà Lisa gần như chưa từng được trải qua trong đời. Điều này khiến cảm xúc bị đè nén bấy lâu của cô bỗng chốc vỡ òa. Những giọt nước mắt tuôn rơi không ngừng. Sau khi tâm trạng đã bình tĩnh trở lại đôi chút, cô một lần nữa thuật lại những gì mình có thể nhớ. Toàn bộ chi tiết đều được kể ra sạch sẽ. Kế tiếp, cảnh sát thông qua lời kể của cô ấy về họa tiết trang trí trên bảng điều khiển ở ghế phụ xe ô tô, đã cơ bản xác định được mẫu xe mà hung thủ điều khiển. Lại dựa vào vị trí khái quát nơi người đàn ông dừng xe rút tiền mà Lisa kể, cùng với mốc thời gian, tiến hành trích xuất hồ sơ của ngân hàng, cuối cùng đã khoanh vùng được mục tiêu vào Bobby. Sau đó Lisa nhìn vào album ảnh do cảnh sát đưa ra, ngay lập tức nhận diện được bức ảnh của Bobby. Cuối cùng dưới sự giúp đỡ của cô ấy, cảnh sát đã thuận lợi bắt giữ Bobby. Sau khi đến cơ quan điều tra, Bobby từng kiên quyết phủ nhận việc bản thân có liên quan đến chuỗi vụ án mạng đó. Nhưng khi cảnh sát đưa ra lời khai của Lisa, thái độ của hắn đã xoay chuyển 180 độ. Thừa nhận toàn bộ tội ác của mình với thái độ bình thản. Thậm chí hắn còn chủ động khai báo thông tin chính xác về một vài nạn nhân quá cố mà phía cảnh sát chưa thể xác định danh tính. Khi được hỏi tại sao duy nhất chỉ tha mạng cho Lisa, Bobby nói, đó là vì khi đối mặt với Lisa, hắn bỗng nhiên có cảm giác chán ghét mọi thứ và muốn kết thúc cuộc sống như thế này. Hắn để Lisa đi là cố ý muốn cô ấy báo cảnh sát để chấm dứt tất cả chuyện này. Cuối cùng cảnh sát đã cáo buộc Bobby với 10 tội danh lấy mạng người cấp độ 1, hơn 50 tội danh xâm hại, cùng hàng chục tội danh bạo lực khác. Tuy nhiên trong quá trình này, luôn có nhiều chuyên gia thần kinh học cho rằng não bộ của Bobby do từng chịu tổn thương về cả thể chất lẫn tinh thần, nên đang ở trong trạng thái bệnh lý. Hắn không thể kiểm soát hành vi của mình, nên được xem như một bệnh nhân tâm thần. Vì vậy hắn không có năng lực hầu tòa, cũng không thể chịu trách nhiệm cho hành vi của mình. Nhưng phía công tố cũng đã tìm đến một vài chuyên gia để đối đáp gay gắt và khẳng định rằng Bobby có chướng ngại tâm lý, nhưng không phải bị tâm thần. Hắn có thể phân biệt tốt xấu, cũng có thể kiểm soát hành vi của mình, nên phải chịu hoàn toàn trách nhiệm cho những tội ác này. Sau đó phía công tố còn lưu ý một điểm, đó là phát hiện có không ít bác sĩ tâm thần, cùng các luật sư đều đang nóng lòng muốn thử, dưới danh nghĩa quan tâm đến sức khỏe tinh thần, để giữ lại mạng sống cho Bobby. Một khi họ thành công, chắc chắn sẽ trở nên vô cùng nổi tiếng. Vì vậy sau này họ nhất định sẽ dùng mọi thủ đoạn để giúp Bobby lật lại bản án. Do đó tại tòa án, công tố viên đã kiên quyết yêu cầu tuyên phạt Bobby 2 án tử hình. Cuối cùng tòa án đã thực sự đưa ra phán quyết phạt Bobby 2 án tử hình, cộng thêm hình phạt 28 án tù chung thân. Quả nhiên không ngoài dự tính của phía công tố. Không lâu sau khi phán quyết được đưa ra, với sự hỗ trợ của nhiều người tự xưng là chuyên gia, Bobby đã đệ đơn kháng cáo bản án. Cuối cùng cũng đã thực sự lật ngược được một trong hai phán quyết tử hình. Nhưng đối với phán quyết tử hình còn lại, họ hoàn toàn không thể làm gì được. Cuối cùng vào ngày 23 tháng 5 năm 2019, Bobby khi đó 65 tuổi đã bị thi hành án tử hình bằng hình thức tiêm thuốc độc, chấm dứt cuộc đời đầy tội lỗi của hắn. Còn người sống sót kỳ diệu Lisa cũng đã thực sự có được cuộc sống mới sau kiếp nạn này. Cô ấy đã thực hiện được nguyện vọng mà mình đã ước trong nghịch cảnh, sau đó đã kết nối lại với cha ruột của mình và sinh sống cùng nhau. Kế đến cô ấy càng dựa vào sự nỗ lực của bản thân để bước ra khỏi cuộc sống như địa ngục trước đây, khoác lên mình bộ cảnh phục, trở thành một sĩ quan cảnh sát, tập trung vào việc bảo vệ trẻ em và những nhóm người yếu thế. Cô ấy cũng thường phát biểu tại các trường học, tổ chức xã hội và cả các hội nghị thực thi pháp luật, nhằm khuyến khích các nạn nhân lên tiếng, vạch trần vấn nạn bạo lực gia đình và xâm hại. Khi trả lời phỏng vấn, cô ấy cho biết, tôi có thể nhận ra đứa trẻ nào đang nói dối, đứa trẻ nào đang che giấu nỗi đau, bởi vì tôi từng chính là đứa trẻ đó.
Nếu như chuỗi tội ác của Bobby đã phơi bày sự yếu đuối và biến thái của nhân tính, thì việc Lisa vượt qua nỗi đau bị bạo hành, bắt cóc, sống sót sau những lần bị xâm hại, cuối cùng trở thành tấm lá chắn bảo vệ những người khác, chắc chắn cũng có thể chứng minh rằng trong lòng mỗi chúng ta đều tồn tại sức mạnh có thể khiến cho thế giới này trở nên tốt đẹp hơn. Sức mạnh đó gọi là lòng dũng cảm. Được rồi, vụ án hôm nay xin được khép lại tại đây. Một lần nữa vô cùng cảm ơn các bạn đã xem tới đây và đăng ký kênh Hồ sơ Vụ án có thật. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.